Trách nhiệm của tôi là phải tìm được bằng chứng để thẩm phán đồng tình, giải thể công ty là có lợi cho cổ đông. Như vậy là tôi đã hoàn thành nhiệm vụ. Điều đáng buồn nhất trong đời của tôi là có người chị như cô. Cô không nghĩ xem cô đi thư kiện giúp ai. Tôi nghĩ tới những đồng tiền dơ bẩn của cô là thấy mắc ói rồi. Ba của cô muốn cô giúp người em gái này tăng cân. Đến khi đó cô sẽ được chia một phần di sản 10 triệu đô. Lần này lại thiếu người ta bao nhiêu tiền nữa? Lần này lại thiếu người ta 5 triệu đô. Một nửa căn nhà là của anh. Hình thì giúp, chữ thì không giúp. Có thể ngồi với tôi một chút không? 10 mấy năm trước anh đi Miến Điện làm gì, không ngờ đã gặp tai nạn và qua đời. Tuy là lúc đó tôi vẫn còn rất nhỏ, nhưng tình cảm của chúng tôi rất tốt. Anh rất thương tôi, rất chăm sóc cho tôi. Nhưng mà đáng tiếc, khoảng thời gian yêu nhau quá ngắn. Cho đến ngày ảnh qua đời tôi cũng không có ở bên cạnh. Tôi không gặp được ảnh lần cuối cùng. Nhiều khi suy nghĩ lại cảm thấy mình rất hờn. Yêu nhau chưa đến 1 năm, nhưng đã đau lòng hơn 10 năm. Có đáng không? Không vui thì cứ khóc cho đã. Khóc xong rồi sẽ cảm thấy đỡ hơn. Nước mắt đã cạn rồi, không khóc được nữa. Nè, cùng tôi đi quán cà tử ký ăn món hạnh nhân lọc trắng trứng đi.各有故事名著，總未曾說，說甜言蜜語，似鏡子脈搏相通心口情意，就似海深無盡處。命運就算分岔，各自向各有新婚戲碼。願從未如散沙，當有着大難，守護我好嗎？當愛是無價，唔抗衡冷冬。為路伴隨是你跟他，熱情像我能追吧，愛越用心，時間堆積念掛。熱情像我能追吧，愛越用心，時間堆積念掛。Lúc nãy cảm ơn cô nha. Thực ra sau này cô có chuyện gì không vui tôi cũng có thể nghe cô tâm sự. Tôi không có nhu cầu. Nè, thì khi nào có nhu cầu mới tìm tôi ha. Nè, thấy cô tốt bụng như vậy, tôi tặng thêm một ưu đãi đặc biệt cho cô. Sau này cô gọi tôi chở đi 5 tặng 1, giá rẻ đến bất ngờ. Cẩn thận Năm. Cảm ơn. Cô gọi hả? Phải đó. Ở đây ngoài món hạnh nhân lòng trắng trứng ngon thì mấy món chè khác cũng đều rất ngon. Người ta nói ăn đồ ngọt sẽ cảm thấy vui hơn. Dù gì cũng đã tới rồi, đương nhiên phải ăn thử hết đúng không? Nè nè, chầu nèo tôi mời từ khách sáo. Tôi không ăn nổi, cô ăn đi. Hả? Vậy là ý gì? Không, tôi gọi điện thoại hỏi thăm bác trai. Ông nói với tôi là cô muốn thế chấp căn nhà để giúp em chồng cô trả nợ. Bây giờ số tiền này có thể giúp được cho cô. Tôi không có nhu cầu. Không phải đâu, cô thế chấp lần 2 thì mỗi tháng phải đóng rất nhiều tiền cho ngân hàng. Dù gì tiền của tôi cũng để đó không dùng tới. Hay là vậy đi, nếu cô thích sau này trả lại cả gốc lẫn lãi cho tôi là được rồi. Sau khi chồng của tôi qua đời, điều làm tôi khó chịu nhất chính là những người xung quanh tới hỏi thăm tôi, an ủi tôi. Anh cũng biết là khi mọi người làm như vậy chỉ là đang nhắc nhở tôi rằng là chồng tôi đã chết rồi, nhắc nhở tôi là tôi đã bất hạnh như thế nào, nói cho tôi biết là tôi đang rất cần sự giúp đỡ, rất cần người khác thương hại. Tôi chịu đủ rồi. Kể từ hôm nay trở đi, xin anh hãy xem tôi như là một người bình thường. Cho dù phải ngủ ngoài đường thì tôi cũng không cần sự giúp đỡ của người khác đâu. Alo. Xin chào cô Cú, tôi là Simon bên ngân hàng Thượng Nghiệp. 2 ngày trước tôi đã gửi đơn xin vay cho bên anh rồi. Có phải có vấn đề gì không? Chuyện là như vậy, định giá căn nhà của cô bây giờ đã giảm rồi. Ngân hàng chúng tôi không thể chấp thuận số tiền mà cô đã yêu cầu trước đó. Bây giờ chỉ có thể cho cô vay 1 triệu đô thôi. Ít vậy hả? Hay là vậy đi, nếu như cô còn có tài sản khác để làm thế chấp thì có thể liên hệ lại cho tôi. Thật ngại quá cô.
Lúc nãy tôi có cuộc họp nên phải để cô đợi lâu. Tôi muốn hỏi là những lời trước đó mà anh nói còn hiệu lực hay không? Chúng tôi là luật sư, nhất ngôn cửu đỉnh. Nhưng mà bức thư đã bị tôi xé rách rồi. Không sao, cậu đã giúp cô dán lại rồi. Tay nghề cũng được lắm. Cô có hứng thú xem qua không? Tại sao ông ta lại muốn tôi giúp ổng làm mấy chuyện vô nghĩa này? Tôi còn mong người đó hay chết đi nữa. Tại sao ông cố muốn cô làm vậy thì tôi thực sự không thể nào biết. Tôi chỉ muốn biết câu trả lời của cô có chịu hay không. Tại sao tôi phải giúp cổ tìm đối tượng kết hôn? Tôi không biết. Bị điên rồi. Cô cố à, là 10 triệu đô. Nếu cô hoàn thành được nhiệm vụ này thì cô có thể nhận được di sản của ông cố 10 triệu đô. Như thế nào mới được tính là tìm được đối tượng kết hôn cho cổ? Chỉ cần cô tìm được một người đàn ông, ảnh yêu cổ, cổ yêu ảnh. Đúng là có chút trừu tượng, nhưng mà cô yên tâm, tôi là một công chứng. Tất cả sẽ do tôi quyết định. Được, tôi chấp nhận nhiệm vụ này. Nhưng tôi có một yêu cầu. Tôi muốn ứng trước 2 triệu đô. Không thành vấn đề. Nhưng mà nếu cô không thể hoàn thành nhiệm vụ này trong 3 tháng thì bất kể cô dùng cách gì cũng phải trả lại 2 triệu đó. Ok? Không thành vấn đề. Chị ơi, em tốt nghiệp rồi. Em đã đặt vé máy bay tuần sau về Hồng Kông đó. Có cần chị tới đón em không? Tốt quá, chút nữa em gửi mã chuyến bay cho chị. Chị à, em thực sự rất nhớ chị đó. Rất muốn mau chóng được gặp chị, ôm lấy chị. Sư phụ à, hồ sơ mà cô cần đi. Để xuống. Làm gì vậy? Muốn ăn khuya xong mới về hả? Không phải sư phụ, tôi khát nước, muốn uống nước mà thôi. Nếu như cô không ngại... Đứng im. Đừng làm dơ sàn nhà của tôi. Đứng im. Ai cho cậu đụng vào đàn của tôi? Sư phụ có chuyện này không biết. Lúc tôi còn nhỏ có học đàn piano tới cấp 6, nhưng mà đã lâu rồi không đánh. Tôi thấy nó đẹp như vậy cho nên tôi mới chịu không nổi thôi. Cậu ở ngoài đường nhìn thấy cô gái đẹp có chịu không nổi mà qua sờ người ta không? Xin lỗi. Wow, đây là em gái của cô đó hả? Đẹp quá ha. Tôi kể một câu chuyện cho cậu nghe. Ngày xưa có một con chim hoang dã gặp được một con chim di cư màu trắng cùng dòng họ ở vùng hoang dã. Con chim hoang dã đã đi theo con chim di cư màu trắng muốn ngắm nhìn thế giới này. Kết quả là bay hết một ngày một đêm. Nó nhận ra là càng ngày càng khó theo kịp. Cuối cùng rớt xuống biển mà chết vì bay quá cao. Có biết tại sao không? Tôi không biết. Vì con chim hoang dã này chỉ ăn hạt thóc, ăn sâu, gặp chuyện thì chỉ biết la hét. Còn con chim di cư màu trắng là một con thiên nga chỉ ăn tôm, ăn cá, được quốc gia bảo vệ. Đã hiểu chưa? Đã hiểu rồi sư phụ. Đem ra ngoài mới uống. Tiếp tục giúp tôi điều tra. Dù là con cái của em trai và em gái của La Gia Bính, mọi thông tin tôi cũng cần phải biết một cách rõ ràng. Tôi biết rồi sư phụ. Nè ông chủ. Làm phiền anh, tôi muốn mua ít thuốc bổ, thuốc tăng cân cấp tốc. Tốt nhất là sau khi tôi uống rồi sẽ tăng được 5 đến 7 cân. Nè, thử thuốc tăng cân này đi. Bảo đảm con của hai người uống rồi sẽ trắng trẻo mập mạp cho mà coi. Không phải mua cho con nít uống, cho người lớn uống. Phải nói trước chứ. Thử sữa bột dành cho người lớn đi, cũng được lắm. Ê, đúng rồi, những gì có thể tăng cân được cứ lấy ra hết đi. Không vấn đề. Chuyện gì tự nhiên gọi cho chị tốt vậy? Thì nhớ chị đó, chị có nhớ em không? Con bé này là ăn nói ngon ngọt hả? Chừng nào mới chịu về Hồng Kông đây? Em tốt nghiệp rồi, tuần sau em sẽ về. Em đã mua vé máy bay rồi. Vậy hả? Vậy để chị tới đón em. Nhưng mà chị hai cũng có tới đó, chị có chịu tới không? Vậy hả? Trời ơi, đừng có như vậy mà. Nè, để em về rồi qua tìm chị ha. Được rồi, bye bye. Nè, em đang nói chuyện gì vậy? Em gái tôi tuần sau về Hồng Kông. Em gái cô? Chà, đã nhiều năm không gặp rồi nha. Bây giờ chắc lớn hơn nhiều rồi đó. Nè,
lần sau có hẹn cổ nhớ gọi tôi nha. Chú muốn ôm em. Anh đừng có mà nghĩ tới, anh không chịu nổi nó đâu. Em gái tôi nổi tiếng là trái ớt nhỏ còn cay hơn phượng nữa. Anh đụng vào nó, tự mua sẵn quan tài đi ha. Có nghiêm trọng như vậy không? Đồ của hai người đủ rồi nè. Mua nhiều như vậy cũng không biết có hiệu quả không. Không biết làm sao dụ quan. Ê, lần trước đi ăn chè chung rồi mà, chắc chắn sẽ có cơ hội. Một kế hoạch làm sao dùng 2 lần được. Không được đâu. Ê, nhớ anh Tấn hả? Vì muốn hoàn thành nhiệm vụ đã mượn anh Tấn ra nói. Không biết ảnh ở nơi chính suối có trách tôi không? Đã có Tấn nhỏ mọn như vậy sao? Nếu kế hoạch của cô thành công, anh còn vui mừng cho cô nữa kìa. Hy vọng là vậy. Ai đó? Phi Long hả? Tôi là anh Tấn đây. Mấy ngày nữa tôi sẽ về tới Hồng Kông. Alo. Tìm cô đó. Tìm tôi? Alo? Có phải là Thanh hay không? Anh là Tấn đây. Anh Tấn? Alo. Alo. Em có nghe rõ không Thanh? Anh là Tấn nè. Anh là anh Tấn thiệt hả? Không phải anh đã chết rồi sao? Chết rồi? Ai nói là anh chết rồi chứ? Vậy tại sao bao nhiêu năm qua anh không tìm em? Để anh về rồi giải thích với em sau. Nè, vậy có phải anh Tấn thiệt hay không vậy? Gọi tới nữa nè. Không được nghe. Hả? Sao cô lại đánh tôi vậy? Đau hả? Vậy tức là không phải nằm mơ. Đau lắm đó. Anh dạ. Sao lại đánh nữa vậy? 10 năm trước anh nói với tôi là anh đã chết rồi. Anh có biết là tôi đã khóc ướt bao nhiêu cái gối không? Tôi cũng không có biết mà. Tôi nhận được tin nói là anh bị xã hội đen truy giết, cuối cùng bị người ta chém chết. Anh nhận được tin gì hả? Tin giả sao? Khoan, bình tĩnh lại đã. Nè, bây giờ anh Tấn chết đi sống lại, có phải chúng ta nên vui mừng mới đúng không? Chúng ta nên vui mừng mới đúng chứ. Vui hả? Tại sao tôi hoàn toàn không thấy vui gì hết? Tôi biết cô không thể nhất thời chấp nhận được, kể cả tôi cũng không thể nhất thời chấp nhận được. Anh phiền quá đi. Nè, mở cửa. Đừng có làm ồn nữa. Alo. Vẫn chưa ngủ dậy hả? Cô không nhận cuốc thì tôi gọi người khác. Nhận, tới liền. Tôi biết là tôi không nên lên tiếng, nhưng mà tôi có chuyện này thật sự muốn hỏi ý kiến của cô. Hôm qua bạn trai tôi gọi cho tôi. Bạn trai của cô? Thì ra trước đó tôi đã nhầm lẫn, anh vẫn chưa chết. Nhưng mà rất kỳ lạ, tôi không hề cảm thấy vui về chuyện này, mà ngược lại còn rất sợ. Nhưng tôi lại không biết mình đang sợ gì. Có lẽ là lo lắng đột nhiên ảnh xuất hiện sẽ không biết phải đối mặt thế nào. Rõ ràng là hồi trước tôi rất thích ảnh. Tôi tưởng là ảnh đã chết rồi nên tôi đau buồn rất lâu nữa. Nhưng mà đột nhiên ảnh nói xuất hiện thì xuất hiện. Tôi thực sự không biết phải làm sao. Thật ra là cô đã rất hạnh phúc rồi. Trên đời này không phải ai cũng có thể may mắn như cô. Chào cô muốn vào hội hả? Tôi tới tìm Ray cô cố ngữ y. Có đặt lịch hẹn không? Không có. Tôi là bên phòng luật sư Tư Đồ Bắc. Đây là danh thiếp của tôi. Có đang bận họp, làm phiền cô qua bên đó ngồi đợi. Ok. Hôm nay tôi dạy mọi người trồng cây chuối. Mọi người đang tay vào nhau, như vậy sẽ hình thành một tam giác. Khuỷu tay phải rộng bằng vai, đừng mở rộng quá cũng không hẹp quá. Sau đó cả hai chân quỳ xuống đất. Mọi người chút nữa khoan hẳn làm, nhìn tôi làm mẫu trước. Nhớ dùng lực ở phần bụng, duỗi thẳng và đưa lên từ từ. Giờ mới học thì lên bằng một chân trước. Được, mọi người nhìn thấy rồi. Bây giờ mọi người có thể làm thử. Tôi có thể làm thử không? Được.
Ý, cô từng học yoga rồi hả? Không có, tại bình thường tôi hay chơi thể thao thôi. Xin chào cô cố, chúng ta lại gặp nhau rồi. Cô không phải là hội viên của chúng tôi, có bị thương gì thì tự chịu trách nhiệm. Cô cố à? Xin chào cô cố. Tìm tôi có việc gì? Không, tôi cố tình đến báo cho cô biết. Tôi phụ trách theo dõi tiến độ nhiệm vụ của cô. Dư thừa. Nơi này thuộc nơi riêng tư, không chào đón người chưa vào hội, không tiễn. Sư phụ cũng hiểu nhiệm vụ của cô không dễ dàng hoàn thành. Đây là lý lịch đơn giản của chị cô và thông tin cá nhân. Trong đó bao gồm sở thích cá nhân và mối tình từng trải. Hy vọng có thể giúp được cho cô. Cổ không phải là chị của tôi. Tôi không có quan hệ gì với cổ. Tôi chỉ đơn thuần vì tiền mới nhận nhiệm vụ này thôi. Tôi hiểu. Đây là danh thiếp của tôi. Trên đó có số điện thoại của tôi. Cô cần giúp gì thì cứ việc gọi cho tôi. Tạm biệt cô cố. Jack. Có chuyện gì vậy? Philip đâu? Anh đã tăng ca rồi mà. Sớm vậy sao? Hôm nay là thứ tư mà, cô quên rồi hả? Ôi. Ray. Sao cô lại tới đây? Tới tìm anh. Đã đi được chưa? Hả? Tôi mới tới được có một chút thôi. Tôi có chuyện cần bàn với anh. Ba cô cũng lạ thật nha. Giao nhiệm vụ như vậy cho cô. Tôi thì cảm thấy rất vô nghĩa. Tôi đã ứng trước 2 triệu đô rồi. Dù vô nghĩa như thế nào thì cũng phải hoàn thành nó. Dù gì cũng giúp Minh Hàng trả nợ. Tại sao cô ứng luôn 5 triệu đô? Tôi không muốn giúp ảnh trả hết một lần. Làm gì ảnh sẽ y. Vậy tôi có thể giúp gì cho cô? Giúp tôi hoàn thành nhiệm vụ này. Bất kể là anh dùng cách gì thì cũng phải nhanh chóng theo đuổi được cô ta. Tốt nhất là lên giường với cổ và kết hôn. Như vậy thì Tư Đồ Bắc không thể nào chối cãi được. Kết hôn? Việc hôn nhân đại sự nha. Không được từ chối. Không thể chọn người khác được hả? Tôi chỉ có một người bạn này thôi. Được. Vậy cứ giao cho tôi. Ông La Gia Bính, về đơn đề nghị giải thể mà ông đưa ra, ông nói là ông đã bị 2 cổ đông khác là La Gia Mẫn và La Gia Nhậm chèn ép trong thời gian dài, khiến ông bị thiệt hại cả tinh thần lẫn tiền bạc, có đúng hay không? Phải. La Ba Ký là tâm huyết của ba tôi. Tôi không muốn nó bị giải thể. Là 2 người họ ép tôi. Việc đầu tư Xá Xíu Đông Lạnh Hút Chân Không là làm trái ý nguyện của ông bị ép buộc, có phải không? Phải. Họ đã có âm mưu từ trước rồi. Đã sắp xếp người thân cận vào hội đồng quản trị từ trước, rồi cùng nhau thông qua nghị quyết, xem tôi như là vô hình. Tức là về mặt hoạt động của cả công ty, 2 người đáp biện và toàn thể hội đồng quản trị đã luôn có tình trạng đối xử không công bằng với ông, có phải không? Phải, hoàn toàn chính xác. Ông La Gia Bính, ông cứ nói là ông phản đối kế hoạch phát triển Xá Xíu Đông Lạnh Hút Chân Không. Nhưng mà theo như hồ sơ của công ty ông, từ việc đầu tư máy móc đến việc mở công xưởng, ông đều có tham gia. Vậy thì đã sao? Có tham gia không có nghĩa là tôi đồng ý. Mỗi lần họp hội đồng quản trị tôi đều không có quyền phát biểu. Tôi bị họ ép buộc phải làm theo thôi. Theo như kỷ lục của công ty chứng khoán, cách đây vài tháng ông đầu tư cổ phiếu thất bại, đã lỗ 50 mấy triệu. Nguyên cáo, thật ra là ông muốn nộp đơn giải thể công ty, là muốn nhanh chóng lấy được tiền mặt để có tiền trả nợ, có phải không? Không có chuyện như vậy. Tôi có thua lỗ thật. Nhưng mấy chục triệu đối với tôi mà nói không phải là con số lớn. Số tiền đó tôi đã xong như mấy ngày trước rồi. Công ty có thể hỏi công ty chứng khoán. Nếu không phải là một con số lớn, vậy tại sao lại lâu như vậy mới trả số tiền đó? Hay là tại vì vụ thư kiện lần này nên ông mới dùng mọi cách lấp đi khoản nợ này? Luật sư Lê, xin hỏi anh có biết chơi cổ phiếu không? Rất nhiều người sau khi thua lỗ đều không thể trả nợ ngay lúc đó. Tôi không phải không trả nổi tiền lãi. Tôi kiếm lại tiền ở mảng khác rồi mới trả. Cũng đâu có gì lạ đâu.
Thưa ngài thẩm phán, tôi không còn câu hỏi khác. Tôi xin mời một nhân chứng bên phía người đáp biện. Ông Lưu Đạt Thông, xin hỏi ông đã làm việc ở công ty hữu hạn thịt quay La Ba Ký bao nhiêu năm? 30 năm rồi. Đảm nhận chức vụ gì? Bếp trưởng điều hành. Ông đã làm rất nhiều năm rồi, chắc chắn biết rõ hoạt động của công ty đúng không? Đương nhiên rồi. Là một nhân viên lâu năm, ông có biết 3 người làm giám đốc La Gia Bính, La Gia Nhậm và La Gia Mẫn, 3 người họ phân công việc như thế nào không? Anh Nhậm phụ trách kế toán và nhân sự, chị Mẫn thì tiếp khách, làm bếp, cái gì cũng làm, có thể nói một mình gánh hết. Còn anh Bính thì chỉ có tới họp hội đồng quản trị. Anh ta không có làm những nghiệp vụ khác, nhiều nhất là cùng bạn bè tới ăn uống. Và ông có nhận xét gì về sự cống hiến của ông La Gia Bính đối với công ty hả? 4 chữ: không có cống hiến. Ông Lưu, xin hỏi vào ngày 6 tháng 12 năm ngoái, ông cùng đương sự của tôi, ông La Gia Bính, có phải đã từng tranh chấp dẫn đến báo cảnh sát hay không? Phải. Xin hỏi hôm đó đã xảy ra chuyện gì? Hôm đó tôi có làm ra vài món ăn mới. Anh Bính cùng bạn tới ăn thử. Ai ngờ bạn của anh ta chê bai này nọ. Sau đó anh Bính nói là tôi làm anh ta mất mặt. Theo như lời kể của phía cảnh sát là lúc đó ông tính dùng cái giá canh đánh La Gia Bính. Có chuyện gì không? Không có, tôi chỉ dùng giá canh chỉ vào anh ta. Bởi vì anh ta chửi tôi già không chết vô dụng. Tôi còn chưa chửi xong thì đồng nghiệp đã kéo tôi ra. Sau đó cũng đã xóa án. Vậy sau khi chuyện này xảy ra, quan hệ hai người như thế nào? Anh ta luôn xem tôi là cái gai, muốn tìm lý do đuổi tôi đi. Chị Mẫn và anh Nhậm không đồng ý, cho nên mới không sao. Ông Dương Kiện Minh, ông nói là chính mắt nhìn thấy 3 anh em nhà họ La sau khi họp xong cuộc họp xá xíu đông lạnh hút chân không. Ông La Gia Bính biểu cảm vui vẻ, vừa cười vừa đi ra khỏi phòng, có phải không? Phải, ông cười rất lớn tiếng, tôi ở ngoài hành lang còn nghe được. Ngoài tiếng cười ra, ông ta còn nói gì không? Tôi nghe được ông ta nói, lần này lời to rồi, ý là như vậy. Nếu như La Gia Bính vui vẻ như vậy, tức là ông ta không bị ép buộc phải đồng ý phát triển xá xíu đông lạnh hút chân không. Chúng ta có thể lý giải như vậy được không? Tôi thấy là ông ta vui mừng muốn chết thì có. Ông Dương, theo như lời ông nói, lúc đó ông không có tham gia cuộc họp đúng không? Không có. Vậy chỉ bằng tiếng cười của đương sự tôi thì ông có thể khẳng định là ông ta tán thành việc phát triển xá xíu đông lạnh hút chân không? Tôi đã nói không chỉ có cười, còn nói lần này sẽ lời to nữa. Ông nói là nghe được ông ta nói câu này khi đang ở ngoài hành lang. Lúc đó hai người có khoảng cách bao xa? Là khoảng 3 mét hơn á. Khoảng 3 mét hơn. Vậy ngoài việc để ý đến ông ta cười và nói thì ông còn để ý ông ta có làm gì khác không? Vậy thì không. Thật ra thì ông ta đang nói chuyện điện thoại. Sự thật là sau khi ông ta đi ra khỏi phòng, biết được mình thắng trận đua ngựa nên mới vui như vậy. Đó là lần này lời to rồi. Còn việc nói đương sự của tôi đồng ý phát triển sản phẩm xá xíu đông lạnh hút chân không là hoàn toàn không có cơ sở. Xin hỏi ông ở La Ba Ký phụ trách công việc chính là gì? Cái gì cũng làm, kế toán, bao gồm cả điều động nhân sự. Về mặt quản lý nhân sự, ông có tiếp xúc với ông La Gia Bính hay không hả? Rất ít. Việc tuyển người hay điều động vị trí, ông ta đều không có quản lý tới. Chỉ để ý mỗi tháng mình được chia bao nhiêu tiền hoa hồng mà thôi. Nhưng mà ông ta nói là 2 người giám đốc khác sắp xếp người thân cận giám sát ông ta, chèn ép ông ta để ông ta phải chịu sự đối đãi không công bằng. Không có chuyện như vậy đâu. Ngược lại, ông ta thường xuyên chửi người vô cớ, bắt lỗi người khác, thường xuyên gây rối vô lý nữa kìa. Chuyện phiền phức của ông cả công ty ai cũng biết hết. Ông Quang, xin hỏi ông có mối quan hệ gì với cô La Gia Mẫn, một trong những người đáp biện trong vụ án này? Tôi là chồng của cổ. Thưa ngài thẩm phán, tôi không còn câu hỏi khác. Cả đám nhân viên thông đồng chống lại tôi. Ủa, công tôi bình thường đối xử với họ rất tốt, tất cả đều là kẻ phản bội. Chỉ là buổi đầu tiên, không cần lo như vậy. Cô đừng tưởng bở nha. Cô có biết lần này tôi cờ rất lớn về chuyện này hay không? Không thể thua được. Còn nữa, luật sư Cố, cô để cho đám người đó và tên luật sư ăn nói bậy bạ. Mọi lời nói của họ cô nên phản đối, để họ không thể nào phản bác lại, chèn ép khí thế của họ mới đúng. Ông La, xem phim truyền hình ít thôi, dạy hư người ta đó. Cô không thể nói như vậy đâu. Mỗi lần tôi phải trả cho cô phí luật sư cao như vậy, cô đừng nghĩ giúp tôi nhiều cách hay hơn mới đúng chứ. Không được, nhân chứng chứ gì tôi cũng có. Hay là cô cứ mời vợ của tôi ra tòa đi. Vợ của tôi nói chuyện giỏi lắm, để bà ta nói vài lời tốt ở trước mặt quan tòa thì cũng hay đó. Được, nhưng mà người bình thường ra tòa đều sẽ có chút lo lắng. Hay là gì, ngày mai mời bà ta tới văn phòng luật sư chúng ta thử diễn một lần trước. Được, quyết định vậy đi. Bà La, phải xem như đây là tòa án. Và sư phụ của tôi là luật sư của bên biển. Biết rồi, tôi bận lắm. Bắt đầu hỏi đi. Bà La, bà nói là chồng của bà hết lòng hết sức vì công ty. Bà có thể nói ông ta đã hết lòng hết sức như thế nào không? Vì La Ba Ký, chồng tôi mỗi ngày đều đi sớm về muộn. Vì muốn quảng cáo, phải có thời gian là đi xã giao với bạn bè, với truyền thông. Vừa phải uống rượu, vừa phải ăn những thức ăn nhiều dầu mỡ.
Bởi vì vậy mà sức khỏe gặp nhiều vấn đề. Đó, mới tháng trước thôi đã nhập viện vì bệnh viêm dạ dày. Tội nghiệp. Theo như kỷ lục mà bên cảnh sát đưa ra, vào ngày 20 tháng 5 năm 2017, ông La Gia Bính dẫn bạn bè tới La Ba Ký ăn cơm. Kết quả là đã uống say rượu và đánh nhau, cuối cùng phải báo cảnh sát xử lý. Bà La, bà có ở hiện trường không? Có sao? Tại sao lại xảy ra những chuyện này hả? Bà trả lời đi. Lâu rồi, làm sao mà nhớ? Vào ngày Trung thu năm 2018, ông La Gia Bính đã mời một số giám đốc truyền thông đi ăn lẩu tại một nhà hàng cao cấp ở Trung Hoàng. Kết quả là bị lây nhiễm chéo vì ăn thực phẩm sống, dẫn đến tất cả mọi người phải vào bệnh viện vì ngộ độc thực phẩm. Có chuyện này không? Cô đang gây chuyện hả? Chị biết hỏi mấy chuyện xấu. Ông tìm luật sư kiểu gì vậy? Tôi đi đánh mặt trượt đây. Ê, bà ngồi Bà xuống La, đi. khi ra tòa không phải nếu muốn đi là đi đâu. Làm phiền bà ngồi xuống đi. Ngồi xuống trước đi. Luật sư Cố à, cô làm vậy tức là đang gây chuyện đó. Mời ông bà uống một ly cà phê trước. Sư phụ biết hai người thích nhất là uống cà phê Blue Mountain. Ông La, ông đã từng thử rồi. Khi ra tòa, đối phương sử dụng đủ mọi cách để công kích ông. Không cần thiết phải để bà La ra chiến trường chịu trận. Vậy bỏ đi hả? Dù gì bà La cũng đã tới, tôi cũng có chút chuyện cần hỏi. Năm 2011, ông có nhớ em gái của ông La Gia Mẫn đã xảy ra chuyện gì không? Tôi không nhớ. Ngày 1 tháng 4 năm 2011, em gái ông xin nghỉ phép đi Mỹ. Đã đi 50 ngày mới về lại. Có ấn tượng không? Hình như là có chuyện này. Có một năm nó đi du lịch rất lâu, còn với nhà hàng trở nên rất bận rộn nữa. Và có biết đã xảy ra chuyện gì không? Đi du lịch thì đi du lịch thôi, có thể xảy ra chuyện gì. Nhưng mà cô nhắc tới, hình như cũng đúng. Đi 50 ngày lâu như vậy. Tôi cũng không có để ý. Phải rồi luật sư Cố, có phải liên quan tới vụ án này hay không vậy? Ông La, muốn thắng vụ kiện thì phải tìm chứng cứ. Nếu đã có sự nghi ngờ rồi, tại sao không tìm người đi điều tra? Đây là nhà hàng cao cấp nha. Sư phụ, cô mời tôi ăn thiệt hả? Vậy cậu có ăn không? Cảm ơn sư phụ. Cuối cùng cũng được ăn ngon rồi. Lại đây con. Sao không đi lấy đồ ăn đi? Phải sư phụ. Ngon quá. Cho cậu thời gian 3 phút. Ăn xong thì đi. 3 phút hả? Quá 1 giây thì tự thanh toán đi. Bắt đầu tính giờ. Đây là thỏa thuận mua bán cổ phần của công ty hữu hạn thịt quay La Ba Ký. Đương sự của tôi đã ký tên rồi. Nếu hai người xem qua không có vấn đề gì thì có thể ký tên xác nhận. Tại sao không phải là con số đã thỏa thuận? Đột nhiên tăng thêm 10 triệu đô. Hôm qua anh cả nói tăng đột xuất, anh không có nói cho em biết mà thôi. Vậy rõ ràng là anh cướp rồi. Anh cũng tham lam thiệt nha. Em gái là bản hiệu vàng của vua Xá Xíu đó. Bây giờ anh bán hết tất cả cổ phần cho hai em rồi, tăng thêm một chút cũng không có gì quá đáng. Nếu hai người không ký thì chúng tôi buộc phải tiếp tục quá trình giải thể. Chuyện em đi Mỹ phá thai, không biết tại sao lại bể chuyện nữa. Nhưng mà chuyện này tuyệt đối không thể để chồng của em biết được. Ảnh mà biết thì gia đình sẽ tan rã đó. Anh à, hay là chúng ta giảng hòa với ảnh đi. Em xin anh đó anh à. Anh làm ơn giúp em đi. Được rồi, em đứng lên trước đi. Thôi bỏ đi. Chúng ta là người một nhà, không muốn phải tiếp tục tranh giành. Được rồi, để tôi. Vậy chúng ta liên lạc sao? Trước khi ba chết, hãy dặn ba anh em chúng ta phải đoàn kết, không tranh giành, không phân chia tài sản. Yêu cầu nhỏ như vậy của ba mà cũng không làm được. Chúng ta đúng là bất hiếu mà. Em gái, đi. Luật sư Cố, cô giỏi lắm. Tôi rất thích, vất vả rồi. Cô sẽ gửi cho ông thanh toán khoản tiền còn lại.
Sư phụ à, Lễ Tân nói là lúc nãy có người gửi bó hoa cho cô. Tấm thiệp ghi cái gì? Ngày ngày đêm đêm đều là em, là một người ngưỡng mộ em. Lãng mạn quá sư phụ, xử lý sao đây? Cắm vào bình đi. Sư phụ à, sư phụ à, bên cửa sổ đã hết chỗ để luôn rồi. Những bông hoa cũ rồi, có cần đem bỏ không? Không cần. Hy vọng một phát bắn trúng tim của em. Sư phụ à, những bình hoa này không thay nước sẽ có lăng quăng đó. Không được thay. Ok. Hai, chào cô Cố Linh Sang, tặng cho cô. Tôi tên Thẩm Chiêu Viên, cô gặp Philip cũng được. Tôi rất ngưỡng mộ cô. Những bó hoa trước đó cũng là tôi tặng cho cô. Hình như là tôi không quen biết anh. Từ hôm nay trở đi chúng ta quen biết nhau rồi. Tôi cũng đang đợi anh lâu rồi. Đợi tôi. Tôi chưa bao giờ nợ ai cái gì. Anh đem về lại hết đi. Nhưng mà tôi... Nếu mà còn tặng nữa, tôi sẽ kiện anh tội quấy rối tình dục theo điều thứ 480 của điều lệ phân biệt giới tính. Tức là anh đã thực hiện một hành vi mạo phạm không được hoan nghênh và mang ý tình dục với tôi, khiến tôi cảm thấy bất an, nghi ngờ, sợ hãi, phiền muộn, lo lắng và không được tôn trọng. Không phải, tôi không có. Cho dù là anh không có, tôi cũng sẽ kiện lập cho anh có. Biến đi. Xin lỗi nha, tôi đã cố gắng hết sức rồi. Anh ngoài việc tặng hoa ra thì đã làm gì chứ? Vậy mà cũng gọi là cố gắng hết sức. Tôi đúng là ngoài việc tặng hoa ra thì không biết các chiêu thức khác để theo đuổi con gái. Tôi cũng không biết cô có thích món đấu kiếm không. Bỏ đi. Anh ngoài công việc với chơi đấu kiếm ra là không biết gì hết. Xem như tôi tìm làm người. Phải rồi. Tôi nhớ là cô thích hoa lưu ly. Tôi nghĩ là không nên lãng phí nó. Hay là tôi đem cắm vào bình giúp cô nha. Chuyện của cô đúng là phụ nữ không hề đơn giản. Muốn tìm một người đàn ông mà cô thích đúng là không phải chuyện dễ. Tôi nhắc lại một lần nữa, tôi không có người chị như vậy. Vậy cô tính làm sao? Mấy năm gần đây ở WeZone của chúng ta khởi nghiệp kinh doanh mà hầu hết mọi người làm là gì? Mạng hẹn hò. Tức là chứng minh được là con người bây giờ dễ tìm được nửa kia của mình nhất là lên mạng. Như vậy có được không? Không còn việc của anh nữa, anh về trước đi. Nhi, em về rồi hả? Nhi ơi. Bất ngờ. Có phải là nói em hư đúng không? 7 giờ nhà hàng Le Driver, chị tới gặp em đó trực tiếp đi. Chị hai. Bao nhiêu năm vẫn không thay đổi, tinh nghịch nhiều trò. Chị cũng đâu có thay đổi gì, vẫn đẹp y như vậy. Nè, ngồi xuống đi. Lúc chị vừa về tới nhà, có phải rất bất ngờ không? Sao Mỹ nhiều năm như vậy là học mấy thứ này về hả? Gì chứ, em muốn làm cho chị vui thôi mà. Vừa mới về là đến đây ngay, đói bụng lắm hả? Phải đó, thức ăn trên máy bay đúng là khó ăn thiệt. Về đây đương nhiên phải ăn một chậu ngon rồi. Đói bụng thì gọi đồ ăn đi. Không cần xem thực đơn đâu chị. Làm ơn. Tôi muốn một phần hải sản lớn với một phần sườn bò lớn. Được. Hai người chúng ta làm sao ăn hết? Đương nhiên là hai người ăn không hết rồi. Tại sao cô lại ở đây? Người ta mới về tới, đương nhiên là muốn cả nhà đoàn tụ rồi. Em nhớ cả hai người nên là hẹn ra gặp mặt luôn đó. Nè nè, ngồi đi, ngồi xuống đi mà. Đêm nay xem như là đón em về nước. Ba chị em chúng ta vui vẻ ăn một bữa ha. Em sao rồi? Vừa mới về tính làm gì đây? Giống như chị vậy, lái Uber.
Em nói chơi thôi mà. Thực ra em có nhiều kế hoạch lắm đó, nhưng mà em cần thời gian suy nghĩ. Khi nào nghĩ ra rồi em nói với hai chị sao ha? Chị Ba, chị còn viết tiểu thuyết không vậy? Đương nhiên là có rồi. Bộ em không ủng hộ hả? Thay vì làm những công việc vô ích, sao lại không tìm một công việc gì thực tế hơn? Lá YouTuber viết tiểu thuyết có gì không thực tế. Đỡ hơn một số người vì tiền bạc mà chuyên giúp những người rõ ràng là có phạm tội đi thư kiện, đúng không? Dù kiện thắng rồi tức là không có tội. Pháp luật xử không tội không có nghĩa là vô tội. Xử có tội cũng chưa chắc là phạm tội. Ê, khoan. Hai chị có nghe nói qua âm nhạc có thể giúp người nhưng đồng thời cũng sẽ hại người không? Có nghiên cứu nói là khi người ta đi cờ bạc mà nghe được bài nhạc mình thích sẽ khiến họ can đảm mạo hiểm, dẫn tới dễ thua tiền. Ngược lại nghe trúng bài nhạc mình không thích thì con người sẽ cẩn thận hơn. Vậy hả? Cho nên là chị hai không có sai, chị Ba nói cũng đúng. Chuyện hai người nói hoàn toàn không có mâu thuẫn. Em muốn thử uống một loại rượu vang khác nhưng mà hơi mắc. Chị sẽ không tiếc tiền của cổ đâu. Muốn uống loại nào hả? Em muốn loại mắc tiền nhất. Yes, hôm nay không sai Làm không vậy. ơn. Ăn đi. Chị hai, chị nghĩ một chút đi. Nè, qua đây, để em massage da cho chị giống như hồi xưa ha. Lại đây. Được. Đúng là được lắm nha. Nhi à, em không đánh piano có thể đi làm massage đó. Chị nói chơi thôi. Vừa mới về tới chắc là mệt lắm. Em mau đi nghỉ ngơi đi, chị còn phải tiếp tục làm việc. Dạ. Ngủ ngon. Chị hai ngủ ngon. Cảm ơn. Nhi à, trước đó chị có nói với em về chuyện ba của mình đã qua đời. Thật ra thì khuôn mặt của ba trông như thế nào em cũng không còn ấn tượng gì. Nhưng mà em cũng muốn hôm nào đó đi thăm ba. Được, để hôm nào chị sẽ đi với em. Chị cũng đừng có làm gì khuya quá. Giờ em đi ngủ thiệt đây. Nhi à, chị còn muốn nói em biết một chuyện nữa. Ba có một đứa con gái khác với người phụ nữ khác ở bên ngoài. Cô ta tên là Cố Ngữ Yên, tên tiếng Anh là Grace. Vậy hả? Khuôn mặt ra sao? Có đẹp như chúng ta không? Nhiêu tuổi rồi? Cỡ tuổi của chị ba của em. Vậy giờ chị ở đâu? Kết hôn chưa? Chị làm nghề gì vậy hả? Đủ rồi. Sao em hỏi nhiều quá vậy? Em chỉ tò mò thôi mà. Ba của em có thêm đứa con gái khác ở bên ngoài. Em không giận hả? Giận? Em thực sự chưa từng nghĩ tới. Chị hai còn chị có giận không? Chị không có cảm giác. Vậy nói chuyện sao ha? Em buồn ngủ thiệt rồi. Chị hai ngủ ngon. Được rồi, ngủ đi. Đừng làm việc khuya quá đó. Bà chết đã dặn ba anh em chúng ta phải đoàn kết, không tranh giành, không phân chia tài sản. Yêu cầu nhỏ như vậy của ba mà vẫn không làm được, chúng ta đúng là bất hiếu mà. Sếp Giang, tôi muốn sếp giúp tôi tìm một người. Lam Sun, Lâm Tấn. Không phải tình cờ vậy chứ? Tấn! Làm ẩn lấy đi. Được, anh nhớ thắt dây an toàn.
Nè, anh Tấn về rồi kìa. Hả? Về rồi hả? Ở đâu? Tôi tới tìm cô. Anh ở nhà của tôi. Ở nhà cô? Không có tôi thôi mà. Có anh. Anh làm cái gì vậy? Bày trò gì vậy? Cái này gọi là bầu không khí đó. Nếu không thì cô làm sao có tâm lý chuẩn bị đón tiếp cái ôm của anh Tấn chứ. Rảnh rỗi không có việc gì làm, lập tức ra ngoài cho tôi. Tôi mới gọi pizza, món pizza mà cô thích ăn nhất đó. Ăn xong rồi mới đuổi tôi đi có được không? Ê trời ơi, tới rồi. Làm gì vậy? Sao mở cửa rồi lại đóng cửa? Anh Tấn đó. Anh Tấn. Tắt đèn đi. Bên kia. Mà khoan, sao mình phải sợ anh chứ? Tôi không có, là anh sợ trước thôi. Phi Long, mở cửa đi Phi Long. Là tôi. Phi Long, sao không mở cửa vậy? Đại ca. Phi Long. Thanh. Đã lâu không gặp rồi. 说悲伤是结局，悲伤就不能继续。还说相遇在未时，相遇时总会下雨。到底怎么才一直相爱？有谁能保证这没有伤害？我看着你，爱着你，如今如何活在？